Really guys, don't tell very famous singers here. Very famous here. And someday you will see us on MTV. You have no many famous boy bands in the world. The Eagles, the Beatles, Westlife, Backstreet Boys. And today you know one more. Tim. Very famous here. That is Marmalade Boy Band. Những người thành phố đầu tiên cho mọi nhà bà sĩ thì cái chuyện là tay bớt cao hơn thành thống với từ nghĩa ra đến cho hay quá yeah thank you today is a special run yeah we go to Japan with a price $1,500 expensive and it's a design by Yamaha company Yamaha tiếp theo là hai giọng kêu vàng của ban nhạc Marmalade Simon Duy Quang Giang Thành Quân và nhân vật cuối cùng trong ban nhạc Marmalade là tay guitar rất là đẹp trai đến từ Tân Mê Thuộc nha em ruột của Limon và mới cởi voi xuống hồi sáng hôm qua cháu cũng thi sĩ Hàng Bằng Tử cho xin mời các bạn hướng về sân khấu cho một chàng có thể để chào đón nghệ sĩ Hàng Võ Đá.